Kiếm game mà hay hay chơi thôi mà. Biomutant. Biomutant. Tại game này what the fuck, trong game này chơi game nào cũng biết hết chị. Chứ gần đây giờ có chơi được đâu. Thử xem như thế nào, hay không. Thấy mà phù chơi rồi. Hay không, hay không. Em cũng coi rồi. Thấy con chuột hết rồi. Đây là con chuột. Thử xem. Gì vậy? Đây là con trồn. Con trồn mà. Con này là con trồn chứ con cáo đâu. How can something as beautiful as this be dying? A plague is ruining the land, but the tree of life still stands. Question is, for how long? End is coming to the new world. Nó game này nó có nhiều class lắm, để xem thử. In need of someone strong enough to unite them, or bring them all down. This is a story with an unusual. Welcome to Biomutant. Biomutant. Đây, chơi new game đi. Medium. Hình ảnh nhìn hay ho nha. Hình đẹp thật sự. Đây rồi. Thực sự là hình ngoài thì đẹp nhưng mà cái con nhân vật chính thì nó cũng hơi phèn. Con nào ta? Define your genetic structure. Tao chưa chọn mà. Con nào nhỉ? Sao con nào cũng bị chột một mắt hết vậy? Không có con nào bình thường hả? À, con này nhìn mặt ghê nha nè. Kiếm to. Con 5 hả? Con này hả? Con này khỏe mà. Giống anh đó không có đâu em ơi. Con này giống anh này. Con này cũng đeo cái kiếm sau lưng đó nhờ. Con này đây. Define your genetic structure. Gen. Intelligence là nó tăng power key. Melee damage ấy. Mình quýnh kiểu này mình quýnh có kiểu nào mà quýnh đam từ xa không? Trời con cũng mát cái mặt ấy. Encode your. Ủa sao ở ngoài thấy đẹp, thấy nhìn ngầu lắm mà sao vô đây nhìn cái mặt gì chán vậy? Full scan luôn nha. Mình full scan luôn, mình chơi melee thôi. Rồi. Choose a genetic resilience. Kháng gì đây? Biohazard luôn, mình kháng cái này nhiều hơn là kháng gì ta? Kháng lửa đi. Ai biết? Choose your first style. Choose your first style là gì? Chỉnh màu. Đó, Pick your main color. Pick your main color. Màu xanh đi. Choose your detail color. Choose your detail color. Ủa nãy mình chọn màu xanh mà sao thành ra màu tím rồi? Tím mẹ luôn đi. Pick a Psyfreak, Commando. Commando. Deadeye. Mercenary. Con gì đây? Cho con này nhá, mẹ những cái ngầu này. Con này nè. Buy ammo incent buy 10% là con này là mình cộng được 10% buy ammo. Psyfreak.
Commando. Rank weapon là nó sẽ được tăng đam nè. Deadeye. Mercenary. Chơi luôn. Mercenary chosen. Good choice. Good choice. Here's somebody with a troubled past, born into the spotlight of a story that's already begun. Chỉ cái mặt là We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. sao? Lựa chọn gì But đấy? for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. Allow me to introduce myself. Can't believe you'd choose That thing. better. The best. Rồi. Kiểu như là mình chọn con đường tốt với xấu rồi đó, nhưng mà mình chọn đá sai luôn Yes, rồi. left can be right sometimes. Gì đó? Stories of death Di and chuyển rồi là được rồi đấy. left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Thì có một con ngựa gì đó, một con gì đó đã chết trên đây. Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. Let's see. Nếu mà hay thì ngày mai cho tiếp, còn không thì mai cho game khác tiếp. Gì đó? Ồ. Ai? Trời đẹp đạn á hả? À, bay lên thì nó sẽ slow lại này. Gãi hả? Gãi nó hay gì vậy? Hả? À, berry nữa. Ngầu à? Úi giời. Tuổi. À. Cái con này nó to mà sao chiếm người được, cái này là tutorial thôi. This is not the time nor place to end Chạy this rồi vô đây. story. Xong. Sam. Game Sam vậy. Tự nhiên vô chém xong rồi chạy vô lỗ. Xong rồi bị nhét cái quả bom vô lỗ luôn. This time, it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. Cái gì tít. À, để nó chạy chỗ này cho không quả bom nổ đó, thấy không? Đó, quả bom nổ rồi kia. The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started Predator to là mấy cái con to hồi nãy, còn cái này là mấy cái con quái bình thường thôi. Cái gì đây? Mobile to talk enemy target with melee attack. Reload, rank weapon, R. Key energy you đợt né về special attack. À, cái thanh ở dưới là cái thanh né. Ok. Trời đất ơi. Quýnh gì mà kia cái tiếng cà chét cái trời.
Bắn cái gì? Personal. Thế nhờ? Chết rồi. Ủa làm sao này, chết rồi làm sao? Rồi là thay đạn. Rồi chết hết rồi. Dễ vậy? Mở cửa. Trông lui. Rồi vai. Máu nè. Mình đầy máu rồi. Đây. Khám phá khu này có gì không. Mở nắp hầm cầu lên, đéo hiểu gì là gì vậy. Vậy là ở ngồi đây là mình cũng lấy được này, mình bấm R là mình lấy đúng không? Cái hộp máu này đó làm sao lấy cái hộp máu này? Ủa là sao? Cứ gắn đạn khác vô sao? Kiểu này là gắn đạn khác vô này. Còn cái số 3 là cái gì đây? Số 3 là hai cái này. Rồi lên, trèo lên. Không cho lên bằng đường nó. Re luôn hả? Cái gì ghê vậy? Weapon add-on Ewit. Là sao? Bấm số 1. Này. Làm sao dùng? Hả? Theo hiểu. Đây. Lại số 1. Là sao bấm dùng ta? Electric modem. Nghĩa là kiểu như là cái này là một dạng dạng búp vậy á, dạng búp. Mình ăn cái này vô là mình thay đạn nhanh hơn. Dạng gì á, nhưng mà vẫn chưa biết là làm sao để dùng. Nhớ ấn số 1 thôi sao ấy. Trời ơi, để mình tới đây mình coi cái nút hồi máu lúc nào. Ui. Berry. Oil sludges everywhere. To most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Trời, thằng kia nó tới đây làm mình đâu đó. Ai? Từ từ. Hiểu rồi. Rồi, vô mày. Đây rồi. Bố mày hiểu cách xài rồi đấy. Ôi. Láo rồi. Mày. Chết hết. Rồi. Đồ họ đẹp đó. Tạm được. Rồi là lấy. Đó. Số 1 mình bật cái này lên rồi xong mình bấm là mình mới sử dụng nó. Ok. Số 2 là súng nè, có một loại đạn này thôi. Số 3 là vũ khí.
Đồ họ kiểu con nít mà. Trời ơi, hết đạn rồi. Shot through. Ôi! Ai cái gì vậy? Ai? Thấy ra đâu quá? You're bruised. Trời ơi, xuống con này mới vô mà mất máu nhiều dữ hả? Thôi chết tụi mày đi, đủ liền. Sao? Bốc máu lên. Má nó dậm mình dẹp lép luôn. Đó. Làm đồ đi. Hơi bỡ ngỡ. Mỗi lần nó chạy lên nó ngậm cái kiếm vô họng kìa. Okay. Đầy máu rồi này. Mày chiêu nó hơi ít nha, chiêu gì đây thôi á. Gì vậy? Some enemy. Ai? Mày con chó này mày. Nhồi ấy nó. Láo mày giỡn. Bấm tab để level up. Level up. Cái gì đây? Tăng thêm gì? Tăng thêm scan này. Máu tăng, cái này là máu nó sẽ lên này. Còn cái này tăng scan, mình tăng melee damage của mẹ, nó full sức mạnh movement speed. Cộng lúc tăng full scan đi. Lâu gun. Nó được cái xương chó này, cái được cái gì đấy? Đầu như này. Ghê hả? Nhảy xong bắn. Cái này là đầu gun. Lại đi. Đu gun. Low combat đi, gì đây? Ép. Nhấp ép. Bắn xong rồi ép. Đâu ghê hả? Đu. Wow, được nha. Học. Ghê đấy, Kung Fu Basic Melee. Gì ghê hả? Cái này học xong hết rồi. Cái nút ép nữa. Rồi ra đi. Lụm.
Ủa, sao không ra đồ cái vậy? Chắc là phải. An emergency box from the once was a rare sight. Sao tự nhiên trùng kiếm sao thành cái cây này rồi? Cái cô Prai đó làm cái gì vậy? That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Hả? Tự nhiên dùng cái cô ba đó đã cạy cái tường này ra. Whoa. It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. Là sao? Tự nhiên không có nhảy xuống đây xong cái đó. À, double jump. Hả? Là sao? Sao tự nhiên chết vậy? Không double jump là chết ha? Má mà game logic dữ vậy? Game xịn. À, cái nước là cái nước độc á. Ngâm lâu đó là chết đấy. The Morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress, blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Chắc là cái này. Ép. Close encounter. Ép đó. Mày hả mày? Láo hả mày? Ây à, má. Mày ép. Wow. Được đấy chứ. Combo này cũng ra gì đấy. Con này bị sao nữa? Mình phải counter nó thì mình mới có thể xài cái đòn kia. Nào. Trông lui. Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. Câu này xài gì đây? Hả? Giải đố á? Just a few moves left. Make them count. What? There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world.
Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right. But no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. Mai mày xàm xí đó. The sound of spark metal going pew pew is never Pew, pew, a good pew. thing. It's coming from behind that door. Người dẫn chuyện. A warning label. The box looks like a potential brain melt. It's Yeah. going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. Ha. There you go. Mở cửa. Ui. The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. Đây mẹ xe lăn rồi đây. Thằng nào phê mình vậy? Bắn cái tủ luôn. Đủ một phát. Sao dễ vậy? Ai à? Ai à? Mỗi lần bị ái là không. Slash him down. Mày hả mày? Mày. Mày chém cà xét. Game mà chắc là phải đánh nhiều. À, hiểu rồi. Có nghĩa là mỗi lần nó hiện cái cao to là mình cao to luôn chứ không cần phải tới hit đánh. Before backup arrives. That one wasn't so smart. Rồi đó, lút đồ đó. Cái vị thuốc cái gì đó. Từ từ á, trên này có gì này? Từ đó mày, tao lên đây. Ủa, không cho lên. Gặp một thằng vàng ngồi xe lăn. Xí tả. He wants There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall. The child... It's a scar. There's no doubt you're the child, and that what... He says it has taken you a lot. It was after the attack. Có sự lựa chọn này chứ trời. After the old village was destroyed. Đáp cộng 2. Ủa rồi cái điểm đáp đó để làm gì?
Ask us if you were tired, as it's a bit... The potato people, or Nono, are a wonder. Okay. May mà đã có cái hướng chỉ cho mình đi hướng nào nhá. Chịu. Được đó là đó. Ủa đi đâu à? Đừng có chết nha. À, bị chết đuối. Ý lên. Mà bơi mà hết sức là chết đuối chết luôn. Thì làm sao? You found one. The Nono's key. You'll need a net to catch the Nono, and he wants you to use his. Tiền bắt con này về làm gì? He's grateful for all the help he... They're hiding in the glitter grass that mostly grows deep inside damp caves, where they draw mineral from the natural rock. One day, he hopes the tree will have grown tall enough to sustain the world. Thôi mày mồm đi. Thôi. Tao à, bay qua đây nè. Ráng bơi chứ đừng có hết thể lực hết đâu. Đi ra ngoài nè rồi. Lại một cái cây gì đó. Rồi mọc ra thêm mấy cái rễ. Rồi, hết sủa rồi. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. He says he remembers every single day he devoted to growing the Tree of Life, but now he's afraid it might be in vain. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't the genetic evolution that occurred after the apocalypse that Toxanol Corporation inflicted on the land set the World Eater's DNA into overdrive. Wow. His friend Gizmo is working on a Jumbo mech and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc-Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Nocco has tamed the midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Googlide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Okay.
Đéo hiểu. Rồi là sao tao gắn cái đó vô? Mà mày đưa tao cái đó rồi làm sao tao gắn cái đó vô? No item. Kia cái mũ thôi hả? À, có cái mũ khác nè. Ủa, 5 ammo cái mũ này. Ủa. Ủa. Mặt không có item. Áo. Trời đủ mà tháo hết người ra là yển quần luôn á. Chả có đồ rồi cả. À cái này tăng thêm đam này. Outfit. Trời đủ thêm nhiều thứ vậy. Con bọ nữa. Mẹ hơi nhức đầu rồi thôi. Rồi xong rồi giờ làm sao? Get out the bus. Bục game 11 đây. You're getting the hang of it. Mà vô đóng cửa ra để cậy cửa, đéo hiểu. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Trèo lên cái cọng dây này. The fuck? Know that the tree of life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental change and assault from the world eaters. Bài rồi, bắt đầu mới vô game rồi này. Mà nãy giờ là chính là tutorial thôi, cái chuyện các kiểu rồi. Đi thôi. Có cục dây điện giống y chang khu nhà mình này. Ship để chạy nhanh. A signpost maps it out for the cartographically challenged. Thử thách gì đây? Let's see. Pháp travel. Chỉ là pháp travel thôi. Bấm M là mở map thôi. Rồi. K để track quét. Sao mới vô mà quýnh cái con ma đầu rồi? That must be the world eater that chewed off out of date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The world eaters have made their marks on our world over time. That's not the first nor the last village it'll leave in its wake. Rồi đi thẳng tới giết boss luôn đi. Game này béo gì đâu mà xuống chơi đó luôn. Look, a survivor. Glad to see someone made it out alive. Look, a survivor. Có đồ gì không? Chỗ này tan tác thôi, không có lụm đồ gì được hết trơn. Đâu nói chuyện thằng này đây.
Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not by your intentions. Ok, giúp nó đi. Phí liêu lên mặt phí lên. Làm sao? That's a spark of light in you! What's there to like? Not as much as it... Always. And you... Tự nhiên có hướng tốt, hướng xấu nó cứ nhảy ra. Boy unlock. Unlock. There's out of date again. He must have missed something important. Ủa, thằng xe lăn này sao nó trèo lên được cái cọc dây à? Loma utulu. Papa mofobak. Papa Mofopa. Regardless of who you choose, it won't be. The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. The Jagni tribe only ever had one conviction: to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Muốn con nào đây? Để biết. Cứ đại đi. Ok. Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? Có hai đường, một đường là đi lên cầu, một đường là đi xuống. It's a bridge. Just get over it. Mình được cái điểm vùng què vậy mà, đâu rồi? You'll do great with that someday. Đát là được 4 điểm, còn like được 2 điểm á. Aura. Cái gì đây? Mấy ghê hả? Đát là... mấy cái này là phần đát. Đát Aura 20 điểm là nó sẽ làm được cái trò đó hả? Mày gớm hả? Ha! Vậy sao? À. You're fresh out of key energy. À, cái chiêu đó được xài còn key á. Ủa này phe nào? À, mẹ mày. Bộ lá mà mày. Tự nhiên hai thằng này phe của nhau cái mình bay vô mình chơi luôn à. Hai này đánh lộn.
Boom. Ngựa biết luôn. Ai à? Đi cái con mày. Ai à? Ha! Cutting edge. À. Xà với trời. Cũng đánh lộn nhìn là cũng không sướng lắm. They've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war began. Cái gì đây? Sao nhiều chiêu vậy? À. À, cái này là cộng thêm mấy cái, còn cái này là chiêu, mà một cái chiêu này chung với cái này luôn. Ồ, cái chiêu này 6 điểm nhìn có vẻ ghê nè. Được đấy. Học từ từ. Game này nó cũng khác là nhiều cái để khám phá đấy chứ. That's the Jagni tribe's fort. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe war or part of the problem. Đá vô cột. Let's see. Đây rồi, vô đây, vô đây, vô đây, vô đây. Says they're wary of... Says they're cautious of non-allies. So, says you... Says they're cautious of non... Sao lâu vậy? Hồi nãy có hai phe đó đánh lộn mà mình quýnh hết luôn à, đéo hiểu. Zata is the moi totloho. Kariesne zdace. Paro, The Jagni tribe wants to become omnipresent and, most importantly, feared. They want to vanquish the tribes, as the only way they can guarantee peace is through supremacy. The Sifu is determined to let the World Eaters destroy the Tree of Life, as it's part of their strategy to cleanse the world and start anew. Cái con này nhỏ vậy? The news of a cold... Sometimes one memory can make another come to life. Says fear and hatred is the only path to domination, but you already know that. So embracing that side of you and helping them vanquish the tribes and letting the World Eaters destroy the Tree of Life should be an easy decision.
He'll give you a chance to change your mind before you leave and asks you to reconsider. Otherwise, you'll be seen as a rival. Then so be it. He wants you to know that they'll show no mercy at the end of this war and offers you a last chance to come back and join when you realize you've picked the wrong side. And with that, he urges you to seek protection at Myriad's stone fort before word gets out that you've chosen not to side with them. It's time to say goodbye for now. And if it's not the kind of goodbye that lasts forever, then the next will mean the end for you. Má mà chưa gì mà hăm dọa tao rồi. Ủa là sao? Xong rồi đó. Tao nói chuyện thằng này là xong rồi đó, mình không gia nhập nó rồi. Liên quan thằng này thôi. Hai phe. Ủa, con gì to này? Better beware, that's a mump up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky unspecial, deformed and unfurled. Ồ, ồ. Con này là đối thủ của mình đây rồi, chứ đâu nữa. Chop chop. Mà đối thủ đáng gờm rồi. Đơn giản vậy. À. Xong. Mà game dễ chứ. Lút đồ luôn. Tuổi. Cộng thêm sgen vào. Full sgen. Được hai con cái này. Được hai cái này thì mình sẽ học cái gì? Ủa, được hai cái này mình học cái gì ta? Đây đây đây. Gì? Game EE đó mà chế hay là sao? Basic melee. Basic melee là học full hết rồi nè. Học cái gì ta? Cái này xàm thế.
Đây là game a. Nhưng mà game này nó hơi không hiểu mục tiêu của mình là gì. Game đồ họa thì đẹp á, nhưng mà mẹ ơi, bơi không nổi. Wow. Khúc sông kia sâu quá à, không bơi quá được. Làm sao nhờ? Gì đây? Let's see. Mới được khúc này rồi này. Mình đang ở đây, mình muốn quay bên này là mình phải đi vòng qua bên kia. Làm sao quay đó ta? Mà đi từ sáng đến tối rồi, không biết đường đi qua bên kia. Không hiểu. Này là có gì đây? Ok. Ha. Đường nào đi? À đây rồi. That's the Myriad Tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. Let's see. Mỗi lần mở bản đồ là nó như vậy đó. It's a beaten path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. Bộ cái gì đây? Sao mặt xanh lè vậy? Says they're wary of strangers. They don't just let anyone. Nào đây? Patto. The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. The Sifu is convinced that defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He welcomes you to the Myriad Fort and introduces himself as the tribe's Sifu. But he was hoping you'd show up.
The news of Balam wena denken. Oh, hotten na. Denken auf Wesse Anne. the wall that separates them from the other side, the wasteland you came from? He guesses the time spent there just left a blank space in your memory, as empty and barren as the wasteland itself. He's convinced you've returned for a reason, and is glad you chose to come here. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. The Sifu says sometimes one memory can make an... The Sifu was waiting for something to tip the balance in... Đó, được. Mày màu hồng, tao màu tím. Their kin have run out of options. You need to take the struggle to the enemy, or the enemy will bring it to you. When survival is threatened, there's no other option left but war. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. Even though you don't share their values, they hope you'll lead with mercy. The outcome of this war is up to you. Tells you not to be afraid. Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Once you've dealt with the rivals' outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. They passed the point of no return as their words lost. Anyway, the... Lộn, sorry. Now that's loot. Không hiểu lắm. Thôi bây giờ đi qua bên này á. Pass through the cave. Tìm quá giết đi. Tôi lại đi nói chuyện không mà. Gặp cái con to nãy thêm nào. Nó bắt một cái đi cài vòng quá nhờ. Cái map có chút trẻo mình nó làm quá lên. Time is lost on this place, but it evokes a tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer.
đó kéo bạn lại gần cái kiểu cái lìn gì không, có con quái nào ở đây không? Let's see. Defeat the wall and say to apply. As time passes, memories fade, and sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. Echoes of a long-lost past. Lại quay khứ. Whispers in the wind. Here's Trời someone who takes. He asks how you are today. He Thôi đừng có về quay khứ nữa, lẹ đi. Cái lẹ mẹ mình sao nó quăng mình xuống nước rồi. He says that wasn't too bad, was it? À, At hình như là học least you bơi. learned that you'll drown if you don't swim. But you need practice. Lots of practice. You just... Judging by your Muma's look, it seems you forgot something. Ai đây? You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. You know you can't make up for lost time. You should know. Practice makes... As long as she'll... Mẹ mình sợ vậy. Here's another familiar face with lots on his mind. Ask Ai how đây? you're feeling today. He was hoping you could help. New Melwet upgrade. Rubik. Tìm ba mảnh của khối Rubik ở đâu ra mà tìm mấy? À đây, chỗ này sáng sáng này nó không ta. Đào này lên. Rồi một mảnh. Bơi rác tìm Rubik. Sam ở lên. Rồi. He can work wonders. Ủa giờ làm gì? Ha? Súng á? Mấy cái súng gì đam to 400 mấy đam chưa? Ôi nhìn như cái này đi. Nhép. You did well, but he can't help but wonder. It looks like she's starting to lose her patience. You... Sao giờ mình có được cái cây này vậy? They look determined. Better watch out. He asks you to stop right there and wonders where you think you're going. He says that it's not too late for you to turn back, though. There's no way they'll let you pass. Mấy linh này. He wants to know who you think you are. You'll have to face pain at some point. He offers to help you get it over with. Trời ơi. Tụi mày giỡn mặt cho tao.
Hổn. Cái gì? À. She asks if you're hurt. What happened? If confidence is silent and insecurity is loud, it's... Trời ơi, vẫn còn à? Mẹ muốn lộ mấy đó xong rồi bị nó giật đồ luôn à. Nó lấy mẹ kia kiếm luôn. Nếu hiểu. Here's someone close to heart, doing what he does best. Echinia. Waksan mar malva cherry. Waksan mar kalis. Interbadam ahai eshkaya matu. Rồi làm một cái nhiệm vụ gì nữa? Quá khứ. Đi tìm đồ. Trời đồ. Tomosakula imakumo uno shalap wai al fudlea haya. Como judo papazi. He can work wonders with pretty much anything and asks if you know how to up. Amanka. Why adfumotia? The Sikaya Bafikaya Sam Jira Vabasco. Giờ là đi train with Mona. Đâu làm gì? Your Muma says it's about time you got here. Ok. Ủa gì kìa? Đâu. Đu. Mới một ngày thôi mà vậy luôn hả? Ghê vậy? Your Muma says you did well today. She thanks you for being... Cái gì đây? Ép hả? Catchy. Your Muma says she's never seen an apparatus as green. It's called an automaton, and it's hard. Your Muma... Rest, and you'll find strength for tomorrow. Okay. Ngủ đi. Hết chưa? Mà hết nhớ là quá khứ chưa? Nothing could stop Lupa Lupin from setting the world on fire. Your Muma urges you to blaze a trail. A burnt kidling will learn to dread fire. Trời đủ. Trời đủ. Give it a last burst and you'll make it.
Your Muma says this is it. The time has come. She must fight Lupa Lupin. This time there's no escape. She can hear him coming. Bedroom. There's nowhere to run to this time. The time has come to stand and fight. She tells you to stay back. This is her fight. It has nothing to do with you. History has finally caught up with her. She loves how brave you are, but she can't be worrying about you while she fights. This is her fight. Here it comes. The past coming to haunt the present. Cái gì? Mẹ mà, giỡn. Ai quýnh được nha mày, đừng có giỡn, mày tự bố mày đá vô cái cụ mày, bố mày đá vô cái giày của mày nè, bố mày đá thẳng vô cái giày luôn nè. Quýnh đây có một cái, ép. You must go through fire and water to make it out of here. Ha. Your Muma says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is thicker than water. Ép. You're in deep surf. Don't make waves. The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. Trời ơi, thằng quỷ này nó leo xuống luôn à. Bởi lẽ thôi xong. Sao quý thầy bên nó nhanh thế nhờ. Mình cũng bấm rồi mà nó. Ép. À, ok, hiểu rồi, hiểu cách chơi, hiểu cách làm. Rồi xong. Rồi. Kéo lên không nổi rồi. Ô trời ơi, buồn quá. Buồn quá. Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you. À. The creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. Ha. If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. What you do for yourself dies with you. What you do for your kin remains and makes you immortal in their memory. Ok. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness. It doesn't mean you'll forget your past. It simply means you need to move Ok, on. cũng có cốt truyện đấy chứ. Thôi được rồi, nghỉ. Mai chơi tiếp.